H'Hen ra Hà Nội khi thời tiết đang dần se lạnh. Phố phường Hà Nội nhộn nhịp và vẫn dễ thương như vậy. Hôm nay H'Hen gặp gỡ và trò chuyện với một nhân vật rất đặc biệt. Đó chính là bác Jojo Aliberti, đại sứ Liên minh châu Âu tại Việt Nam, để tìm hiểu những hỗ trợ của châu Âu cho ngành năng lượng tại Việt Nam. H'Hen sẽ tranh thủ đến thật sớm để tới điểm hẹn và chờ bác. Bản thân H'Hen bây giờ cảm thấy hồi hộp quá nè. Anh chào bác. How are you? Fine, thank you. Yeah. Are you doing well too? Yes, Yeah. really great. So you just arrived now from Ho Chi Minh City. Yeah. And how have you been these months? Did you travel? How did you live with the pandemic? Dạ vâng ạ, trong thời gian qua thì với vai trò là tình nguyện viên, ví dụ như là sẽ đi hỗ trợ tiêm vaccine, hỗ trợ test Covid, hay là đi phát quà cho những cái vùng mà khó khăn bị phong tỏa. Nói chung là làm rất là nhiều, và cái thời gian khoảng tầm 4-5 tháng như vậy khi mà đi làm nhiều á thì nó trôi qua nhẹ nhàng hơn, mình cùng thành phố chống dịch. It's very nice of you, really. It's very nice, really. You know that as European Union, we of course we heard the need, and we provided 16 million doses of vaccine with COVAX all together with Team Europe, because we know that Vietnam needed it badly. And so yeah, we are happy to see now the situation is going better also in terms of vaccination. More people are vaccinated. Yeah. So it's good that we can go back to almost normal life. Yeah. Shall I give this to you? Okay. Can you open it? Dạ, vâng ạ. Dạ. Wow. Yes, so you need to put this here, and then there is something which turns the wind. But the thing is that when the sun goes there, it makes move, it makes turn the turbine. And so this creates electricity. Yeah. This doesn't work because there is no light of the sun, but if you go to Ho Chi Minh City, I'm sure you have a lot of sun. So this is perfect for there. So you'll have a lot of energy created just from the sun. Dạ, dạ đúng rồi. And this is just so for you to remember the importance of renewable energy, to have this energy that comes from the sun, from the wind. So it's very natural, and it does not create any pollution. So this is very important, I think, for the future of Vietnam. You are young, you have the future, and this is important for you, I think. Very good, yes, yes. Thế nói về cảnh quan đẹp của Việt Nam á, thì bác đã đi nhiều tỉnh thành chưa, và tỉnh nào mà bác cảm thấy thích nhất? Yes, I've been traveling, of course, not as much as I would have liked because of COVID, so a bit less, but I visited many places. But one area which I liked a lot was Binh Dinh. I went there about 1 year ago, and I was there for a project that we have to put, basically to inaugurate a submarine cable to give power to Non Châu Island, which is a nice island. Yeah. And it was very impressive for me because you have, for the first time, these people in the island, about 3,000 people, they got electricity, reliable electricity, so people were very happy. Yeah. And it's a beautiful area around Binh Dinh, close to Quy Nhon, so Yeah. I like it very much. It was a very nice memory of that. Vâng ạ, con cũng được đọc báo, có tìm hiểu về nhiều dự án mà của EU làm, thì có dự án Nhân Châu. Thì ở ngồi đây thì muốn lắng nghe bác chia sẻ nhiều hơn, ngoài dự án Nhân Châu của mình thì mình đã có thêm nhiều dự án khác ở Việt Nam đúng không ạ? So as you said before, I mean, you are from Daklak, from the central region, and we are trying to go everywhere. So we have a program to go to rural electrification, which means to try to go to the most difficult places where there is no electricity. So for instance, we have two small projects to link. One is in Cao Bang, it's a solar project. It's another in another area in the south. And the idea is to go to 100% of families here in Vietnam having access to electricity. So this is one example what we are trying to do in terms to electrify also the rural areas. And then we're working a lot on renewable energy, on energy efficiency, which is very important because you know this the energy sector is about 3/4 of all the emission of greenhouse gases. So it's very important for the climate change. So it's important to reduce the use of energy. So we are trying to help in this. And also we have other projects with solar, photovoltaic program, for instance, in Da Nang, also with the schools. So we want to focus more on this green transition
on the Green Deal to have more renewable energy for the future here in Vietnam. That's what we care about. Thì con nhớ là lúc đó là con học khoảng tầm lớp 2, lớp 3 thì lúc đó là chưa có điện. Thế sáng nào là cũng phải dậy, phải có 3 dậy chung để thắp nến, là lúc đó là thắp bằng dầu. Thì lúc nhỏ thì con không hiểu là dầu nó sẽ làm hại sức khỏe của mình khi mình hít cái khói của nó. Nhưng mà cứ học như thế, tới lúc mà điện mà có rồi á là hầu như người dân đều rất là vui luôn và cuộc sống trở nên dễ dàng hơn. Khi mà điện về á, cả buôn làng giống như là đang chờ đợi một cái món quà gì đó tới cho buôn làng á. Mọi người đều chờ đợi những cái cột điện được lắp ở tại quê hương á. Thì đó là một cái điều mà rất là hạnh phúc của quê hương của con. Thì cái năm mà con đăng quang Hoa hậu á, con đã trích số tiền thưởng của con để con làm đèn đường ở tại địa phương của con. Và bây giờ là nếu mà bác có trở về quê hương của con thì thấy đèn đường được thắp sáng và con rất là cảm thấy tự hào và hạnh phúc khi con làm điều đó. Very generous of you. Yes, very good. I would love that. I would love. Cảm ơn bác. Thank you. Thì con muốn bác mở món quà này. Beautiful. Beautiful. Fantastic. Thank you. It's very nice. Really beautiful. Đây là áo nam của người đồng bào ED. Con là chế độ mẫu hệ. Yes, I read that. It's interesting. That's interesting. An important role, right? I would like that. Dạ, vâng ạ. Bác có thể mặc áo này trong các dịp lễ hội ở tại địa phương, ví dụ như là các lễ hội ăn mừng lúa mới, những cái lễ hội đặc biệt của người ED sẽ được mặc cái áo này, hoặc là những cái dịp lễ cưới. So I will wear it when I come to TALKSHOW. To visit you, I will wear this one. Khi nào mà con cưới thì con mời bác mặc áo này. Okay, I'll come with it. Yeah. With pleasure, absolutely. Con hy vọng là bác thích Beautiful. món quà. Có một câu hỏi mà muốn dành cho bác nữa, đó là câu hỏi là tại sao có rất là nhiều nước, tại sao mình lại đến với Việt Nam để EU có thể tài trợ những cái năng lượng này ạ? Well, Vietnam and the European Union have a very strong relations. We have a lot of trade, a lot of investment. We are number one in terms of donors as Team Europe in terms of development cooperation. We are the second export market and among the second or the third trade exchange partner. It depends on the year. So for us it's important we have strong relations. And we believe that Vietnam, with a very strong rapid growth in the last 30 years, and clearly a problem in terms of energy efficiency, as I said, in order to avoid all the negative effects of the pollution. So we thought that it's important to try to find a way to have a cleaner energy and greener transition. So Vietnam is a big country, 100 million people, a lot of growth, so it's a relevant country in this field. And we know in terms of the COP26 and next of what we need to do for climate change, to fight climate change, Vietnam is an important actor. And energy is an essential sector. So that's why we felt that Vietnam was the right country to focus a bit more than compared to other countries. And I think it's a good choice because also recently the Prime Minister just announced yesterday that actually Vietnam wants to go climate neutral by 2050. So it's part of the general push towards having a clean energy. So I think it's important that we work together on this. Thật sự là một công dân là người Việt Nam mà nhận được rất nhiều hỗ trợ của EU như vậy á, con cảm giác rất là hạnh phúc. Và con biết rằng là cái sự cam kết của EU dành cho Việt Nam sẽ còn dài hơn nữa. Bác có thể chia sẻ về sắp tới thì những cái kế hoạch hay là dự án nào sẽ được tiếp tục thực hiện ở tại Việt Nam ạ? Yes, now we are working on the next programming cycle. So for the next 7 years, we are thinking what to do. And one of the big priorities is actually we call green transition. So we are trying to focus on what we think is going to be important for the next years. And of course, we want to continue the renewable aspect. So we want to find a way to work together with you to have a better use of this clean energy in the system. Because if we look now, the majority is clean coming from carbon, from fossil fuels. So we have to find a way to have a transition towards clean energy. So this will be our first priority. So we'll find ways in a more technical way to try to have the system that can work with the renewable energy. And this is a revolution because it's a very important change that we have to do. So we need a lot of support, a lot of money, a lot of resources. But I think we are there to help you really in a very concrete way. The Team Europe is there to help you on this. Because the most important thing is to continue the growth, the economic growth which is needed in the country, but at the same time with a different model. So we have a cleaner energy. Otherwise you see the pollution, water, air, which is
bad for our health, for your health. So I think it's important to continue growth, but in a different approach. So its development has to be fully sustainable. So that's the approach we need to follow. Dạ, vâng, đúng là như thế thật. Mình muốn phát triển kinh tế xã hội, bên cạnh đó là việc bảo vệ môi trường vẫn là ưu tiên hàng đầu. Môi trường mình tốt thì mình mới sống khỏe được. Thông qua những cái video mà chúng ta nói chuyện ngày hôm nay, mọi người sẽ thấy rằng EU đã hỗ trợ rất nhiều. Không chỉ đơn giản là hỗ trợ về mặt kinh tế để thay đổi cuộc sống của người dân, mà bên cạnh đó là một cái sự hỗ trợ để chúng ta nhìn xa hơn về môi trường sống của chúng ta. Chúng ta phải có một cái tính trách nhiệm ở trong đó để chúng ta bảo vệ môi trường sống của chúng ta. Con xin gửi lời chân thành cảm ơn, cũng như là chúc cho EU luôn luôn thịnh vượng và luôn luôn tiếp tục hỗ trợ Việt Nam. Con cảm ơn. You're doing a lot of nice things, so you have a very big heart. So this is very important for us, because for us solidarity is essential. So we really appreciate people like you to share what you said, or you try to share, give electricity to people. I think this is very important, so we really like that. Ngày hôm nay thì H'Hen rất là vui khi mà được có cơ hội được nói chuyện với bác đại sứ của EU. Thật sự đó là một vinh dự rất là lớn đối với H'Hen. Bác thì rất là gần gũi, cởi mở và sẵn sàng chia sẻ những câu hỏi khá là khó mà H'Hen hỏi cho bác. Nhưng mà từ những cái chia sẻ của bác thì H'Hen hiểu được nhiều hơn về bác, về những cái dự án của EU đem đến cho Việt Nam. Nhưng mà khi mà H'Hen gặp bác thì H'Hen thấy bác đúng là một người rất là đẹp trai, rất là dễ thương. Tại vì khi mà lúc bước vào cái buổi nói chuyện á, thì H'Hen cũng hỏi các anh chị là phải xưng sao. Nếu mà con nghe cái cuộc nói chuyện này của H'Hen với lại bác á, thì sẽ thấy rất là rõ. Lúc thì H'Hen xưng H'Hen, con rồi tôi. Tại vì H'Hen rất là lộn xộn. Tại H'Hen nói các anh chị là các anh chị bây giờ em xưng là con rồi bác nha. Xong các anh chị bảo không, như vậy thì bác già quá, em làm cho bác bị già đi đó, chứ bác không có đến nỗi già vậy đâu. Rồi sao H'Hen này cố gắng xưng H'Hen, nhưng mà xưng H'Hen em thấy nó kiểu cảm giác hơi vô lễ, H'Hen kiểu ngại ngại á. Xong H'Hen cuối cùng H'Hen vẫn thoải mái nhất cái cách mà H'Hen xưng hô nói chuyện với bác, đó là con và bác. Và H'Hen thấy là hợp lý mà, bác có vẻ là đúng tuổi. Ngày hôm nay thì bác đã tặng cho H'Hen một món quà. Khi mà nhận được món quà này là H'Hen nhớ cái ngày mà thành phẩm này được chuyển về Tây Nguyên. Cái đợt mà H'Hen về quê H'Hen thấy á, nhìn từ xa mình thấy cũng nhỏ nhỏ, tới gần á, to ơi là to. Khi mà bác tặng cho H'Hen cái món quà này, H'Hen nhớ lại cái câu chuyện đó. Tại vì H'Hen rất là ấn tượng cái ngày hôm đó H'Hen được thấy ở ngoài và thi công mà các anh em mang về lắp ráp ở các tỉnh thành. H'Hen rất là trân trọng mô hình chiếc tua bin mà bác Jojo Alabeti đã tặng cho H'Hen. Ở đây mọi người có thể thấy là một tấm quang điện nhỏ. Khi ánh nắng mặt trời chiếu vào thì tấm quang điện này sẽ hấp thu ánh nắng và chuyển hóa thành dòng điện, làm những cánh quạt này quay. Mọi người thường hay gọi là tấm quang điện với một cái tên sai là pin mặt trời. Điều này đã dẫn đến suy nghĩ việc sản xuất điện mặt trời với rất nhiều tấm pin sẽ gây ảnh hưởng xấu đến môi trường. Nhưng thực tế là các tấm quang điện được làm từ những kim loại quý và đa phần có thể tái chế. Năng lượng, gió và mặt trời là một trong những yếu tố quan trọng giúp Việt Nam mình tiến tới giảm thải CO2. Đây cũng là chủ đề xuyên suốt của Hội nghị thượng đỉnh về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc vào năm 2021 đó cả nhà.